Kính chào bà con, cô chú và anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Chúc bà con một ngày mới thật nhiều sức khỏe, sản xuất thuận lợi, mùa vụ bội thu và bán được giá tốt. Sáng nay, thứ Năm ngày 30 tháng 4 năm 2026, thị trường lúa gạo tiếp tục ghi nhận những diễn biến đáng chú ý, phản ánh rõ tác động từ cung cầu khu vực và bối cảnh quốc tế. Trên thị trường thế giới, rủi ro thiếu hụt nguồn cung đang trở thành yếu tố chi phối tâm lý thị trường. Đáng chú ý, Philippines được cảnh báo có thể đối mặt với tình trạng thiếu hụt gạo trong năm nay do sản lượng suy giảm và tác động của thời tiết cực đoan. Trong các kịch bản dự báo, nếu sản lượng giảm nhẹ, quốc gia này vẫn phải tăng nhập khẩu đáng kể. Còn trong trường hợp xấu hơn, nhu cầu nhập khẩu có thể tăng rất mạnh, tạo áp lực lớn lên các quốc gia xuất khẩu, trong đó có Việt Nam. Điều này cho thấy cán cân cung cầu toàn cầu đang dần trở nên nhạy cảm hơn, đặc biệt khi chi phí sản xuất và yếu tố địa chính trị vẫn chưa hạ nhiệt. Đối với thị trường xuất khẩu, giá gạo Việt Nam hiện vẫn duy trì ở mức cao. Tuy nhiên, hoạt động giao dịch chưa thực sự bùng nổ, cho thấy các nhà nhập khẩu vẫn đang thận trọng và theo dõi thêm diễn biến thị trường. Quay trở lại thị trường trong nước, khu vực đồng bằng sông Cửu Long hôm nay ghi nhận mặt bằng giá lúa tương đối ổn định. Xu hướng chủ đạo là đi ngang, phản ánh trạng thái cân bằng tạm thời giữa cung và cầu. Tại nhiều địa phương, nguồn lúa trong dân không còn nhiều do đã bước vào giai đoạn cuối vụ. Chính yếu tố này giúp giá lúa giữ được nền, dù giao dịch chưa sôi động. Riêng tại Cần Thơ, nhu cầu thu mua lúa thơm có tín hiệu tích cực hơn. Các kho có xu hướng tìm mua nhiều hơn, nhưng do nguồn cung hạn chế nên giá vẫn duy trì ở mức cao. Trong khi đó, tại An Giang, Đồng Tháp, Cà Mau, Tây Ninh và Vĩnh Long, hoạt động mua bán diễn ra chậm. Thị trường thiếu sự bứt phá, nhưng mặt bằng giá vẫn ổn định nhờ nguồn cung hạn chế. Đối với mặt hàng gạo, lượng hàng về các chợ và kho không nhiều. Giao dịch diễn ra nhỏ giọt, chủ yếu phục vụ nhu cầu cục bộ. Tại các khu vực như Sa Đéc hay An Cư, giá gạo thành phẩm vẫn được giữ ở mức cao. Dù sức mua chưa mạnh, nhưng chưa xuất hiện áp lực giảm giá. Dưới góc nhìn chuyên gia, thị trường lúa gạo hiện đang chịu tác động đồng thời từ hai yếu tố chính. Một là áp lực thiếu hụt tiềm ẩn từ thị trường quốc tế. Hai là nguồn cung nội địa suy giảm theo chu kỳ mùa vụ. Sự kết hợp này đang tạo ra một nền giá tương đối vững, dù thanh khoản thị trường chưa cải thiện rõ rệt. Trong ngắn hạn, thị trường nhiều khả năng vẫn duy trì trạng thái đi ngang, tích lũy. Tuy nhiên, nếu nhu cầu nhập khẩu từ các quốc gia như Philippines tăng mạnh, giá lúa gạo hoàn toàn có thể bước vào một nhịp tăng rõ ràng hơn. Đặc biệt, nhóm lúa thơm và chất lượng cao sẽ tiếp tục đóng vai trò dẫn dắt thị trường trong thời gian tới. Đối với bà con nông dân, đây là giai đoạn cần theo dõi sát diễn biến thị trường. Việc cân nhắc thời điểm bán hợp lý sẽ giúp tối ưu lợi nhuận, tránh bán ra khi thị trường chưa có tín hiệu rõ ràng. Sau đây em xin cập nhật chi tiết, giá thu mua lúa gạo trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn lúa gạo của nhà mình nhé. Thị trường lúa gạo toàn cầu chịu tác động mạnh từ khủng hoảng năng lượng và lương thực. Chi phí sản xuất tăng cao dầu, nhiên liệu và phân bón đẩy giá gạo tăng mạnh. Nguồn cung có nguy cơ thiếu hụt tại một số quốc gia. Philippines nguy cơ thiếu hụt 2,2 triệu tấn gạo. Sản lượng có thể giảm còn 11 đến 13,7 triệu tấn. Nhu cầu tiêu thụ khoảng 15,6 đến 16 triệu tấn. Có thể phải nhập khẩu 4,6 triệu tấn trong kịch bản giảm 10%. 7 triệu tấn trong kịch bản xấu. Tạo áp lực lớn lên nguồn cung toàn cầu và xuất khẩu Việt Nam. Xu hướng chung giá thế giới tăng do yếu tố chi phí và rủi ro nguồn cung. Theo VFA, gạo 5% tấm 490 đến 500 USD trên tấn. Gạo Jasmine 486 đến 490 USD trên tấn. Gạo trắng 5% tấm 386 đến 390 USD trên tấn. Giá duy trì ở mức cao. Thị trường giao dịch ổn định nhưng chưa bùng nổ. Giá lúa đi ngang ổn định. Nguồn cung cuối vụ giảm chưa thu hoạch nhiều. Giao dịch chậm cầm chừng. Cần Thơ nhu cầu mua lúa thơm tăng giá neo cao. An Giang Đồng Tháp Cà Mau Tây Ninh Vĩnh Long giao dịch chậm giá ổn định. Sa Đéc Đồng Tháp lượng gạo về ít kho mua chậm. An Cư gạo thành phẩm giữ giá cao. Xu hướng cung thấp giá giữ vững thị trường trầm lắng. Giá gạo OM 5451 10.750 đến 10.900 đồng trên kg. Gạo IR504 nguyên liệu 8.400 đến 8.450 đồng trên kg.
Tấm thơm 7.550 đến 7.650 đồng trên kg. Cám 6.600 đến 6.750 đồng trên kg. An Giang Kiên Giang Tiền Giang OM34 5.300 đến 5.600. OM5451 5.900 đến 6.200. IR504 5.600 đến 5.900. OM16.600 đến 6.900. ML2026 6.000 đến 6.300. Đài thơm 8 6.600 đến 6.900. OM38 05.400 đến 5.700. Japonica Saponica 6.500 đến 6.800. Jasmine 6.600 đến 6.900. OM6900 6.200 đến 6.500. DS1 7.200 đến 7.500. Nếp Long An 6.200 đến 6.400. Nếp 4625 6.500 đến 6.800. VNR98 6.000 đến 6.300. HB1 6.100 đến 6.400. ST24 ST25 6.400 đến 6.700. ST24 ST25 vuông tôm 7.000 đến 7.300. Lúa Nhật 7.300 đến 7.600. Nàng Hoa 6.100 đến 6.400. Đồng Tháp Bạc Liêu Cà Mau Bến Tre OE1 6.600 đến 6.900. ML202 6.000 đến 6.300. Đài Thơm 8 6.600 đến 6.900. OM38 05.400 đến 5.700. Saponica 6.500 đến 6.800. Jasmine 6.600 đến 6.900. OM6900 6.200 đến 6.500. DS1 7.200 đến 7.500. Nếp Long An 6.200 đến 6.400. VNR98 6.000 đến 6.300. HP1 6.100 đến 6.400. ST24 ST25 6.400 đến 6.700. ST24 ST25 vuông tôm 7.000 đến 7.300. Lúa Nhật 7.300 đến 7.600. Nàng Hoa 6.100 đến 6.400. OM34 5.300 đến 5.600. OM5451 5.900 đến 6.200. Cần Thơ Sóc Trăng Hậu Giang OM6900 6.200 đến 6.500. DS1 7.200 đến 7.500. Nếp Long An 6.200 đến 6.400. Nếp 4625 6.500 đến 6.800. VNR98 6.000 đến 6.300. HP1 6.100 đến 6.400. ST24 ST25 6.400 đến 6.700. ST24 ST25 vuông tôm 7.000 đến 7.300. Lúa Nhật 7.300 đến 7.600. OM34 5.300 đến 5.600. OM5451 5.900 đến 6.200. IR504 5.600 đến 5.900. Trà Vinh Vĩnh Long Long An Tây Ninh OM38 05.400 đến 5.700. Saponica 6.500 đến 6.800. Jasmine 6.600 đến 6.900. OM6900 6.200 đến 6.500. DS1 7.200 đến 7.500. Nếp Long An 6.200 đến 6.400. Nếp 4625 6.500 đến 6.800. VNR98 6.000 đến 6.300. HP1 6.100 đến 6.400. OM34 5.300 đến 5.600. OM5451 5.900 đến 6.200. IR504 5.600 đến 5.900. OM18 6.600 đến 6.900. ML202 6.000 đến 6.300. Đài Thơm 8 6.600 đến 6.900. ST24 ST25 6.400 đến 6.700. ST24 ST25 vuông tôm 7.000 đến 7.300. Lúa Nhật 7.300 đến 7.600. Gạo nàng nhang 28.000 đồng trên kg. Gạo thường 14.000 đến 15.000 đồng trên kg. Gạo thơm 17.000 đến 22.000 đồng trên kg.
Gạo Jasmine 17.000 đến 18.000 đồng trên kg. Gạo nàng hoa 21.000 đồng trên kg. Gạo thơm Thái 20.000 đến 22.000 đồng trên kg. Gạo hương lài 22.000 đồng trên kg. Gạo Đài Loan 20.000 đồng trên kg. Gạo sóc thường 16.000 đến 17.000 đồng trên kg. Gạo sóc Thái 20.000 đồng trên kg. Thị trường quốc tế đà tăng giá hiện nay mang tính chi phí đẩy rõ nét khi áp lực từ năng lượng logistics và rủi ro thiếu hụt nguồn cung đang tái định hình mặt bằng giá lúa gạo toàn cầu theo xu hướng cao hơn. Kênh xuất khẩu giá gạo Việt Nam đang neo ở vùng cao và tương đối ổn định cho thấy lợi thế cạnh tranh vẫn được duy trì, tuy nhiên dòng chảy thương mại chưa thực sự bứt tốc phản ánh tâm lý thận trọng của các nhà nhập khẩu trước biến động vĩ mô. Thị trường nội địa nguồn cung lúa hàng hóa suy giảm vào cuối vụ đang đóng vai trò trụ đỡ chính cho giá, dù vậy giá mới dừng ở trạng thái đi ngang do lực cầu chưa đủ mạnh để tạo đột phá. Thanh khoản thị trường giao dịch nhìn chung còn chậm, cung cầu đang trong thế giằng co cho thấy thị trường chưa bước vào pha tăng trưởng rõ ràng. Thị trường lúa gạo đang vận động trong vùng giữ nền với cấu trúc giá tương đối vững nhưng chịu chi phối lớn từ các yếu tố toàn cầu. Triển vọng tăng giá trong thời gian tới là có cơ sở, đặc biệt nếu nhu cầu nhập khẩu gia tăng mạnh điển hình như từ Philippines, khi đó thị trường hoàn toàn có thể chuyển sang một chu kỳ tăng mới với biên độ rõ rệt hơn. Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và chính xác những thông tin mới nhất về thị trường lúa gạo mỗi ngày. Kính chúc bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi, được mùa được giá. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong những bản tin tiếp theo.